Hôm nay mình sẽ móc hình con chim như thế này. Các bạn sẽ bắt đầu bằng 4 mũi móc xích. Một, hai, ba, 4 mũi. Sau đó ở tại chân của mũi móc xích đầu tiên, các bạn sẽ móc cho mình 4 mũi móc kép. Một, hai, ba, 4 mũi. 4 mũi và một hàng móc xích đầu tiên này, như vậy mình được 5 mũi móc kép. Tiếp đến các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Xoay mặt. Ở cùng chân với 3 mũi móc xích này, các bạn sẽ móc thêm một mũi kép nữa. Tiếp đó các bạn sẽ móc mỗi chân 2 mũi kép. Các bạn lưu ý là mình sẽ phải móc cả vào chân của cái hàng móc xích đầu tiên này nữa. Ở đây thì các bạn cũng có thể móc vào trong giữa này, hoặc các bạn móc lên trên đỉnh của mũi móc xích. Ở đây mình sẽ móc lên trên đỉnh của mũi móc xích. Một này, 2. Tiếp đến các bạn cũng bắt đầu cho mình bằng 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Xoay mặt. Ở cùng chân với 3 mũi xích này, các bạn sẽ móc thêm một mũi móc kép nữa. Ở chân tiếp theo, các bạn móc một mũi móc kép. Ở chân kế bên, các bạn móc 2 mũi. 1, 2. Tiếp đến chân kế tiếp các bạn lại móc 1. Các bạn móc 1 2 1 2 và chân cuối cùng này, trên đỉnh của mũi móc xích thứ 3 thì các bạn sẽ móc một mũi kép. Chân kế bên các bạn móc một mũi, sau đó 2 mũi. Trên đỉnh của mũi móc xích thứ 3 này, các bạn sẽ móc một mũi. Như vậy mình đã móc được 3 hàng. Tiếp đến, các bạn sẽ móc lên cho mình 8 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mũi. Các bạn sẽ bỏ qua cái chân mũi xích nằm bên cạnh kim móc. Các bạn móc từ chân thứ 2 này, một mũi trượt. Tiếp đến các bạn móc sang chân kế bên một mũi đơn.
Sau đó các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi nửa kép ở 2 chân kế tiếp. Một này, mũi thứ hai ở chân kế bên. Ở 3 chân mũi còn lại của cái hàng móc xích này, các bạn sẽ móc 3 mũi kép. 1 2 3. Đây chính là phần đuôi. Sau đó các bạn sẽ lại móc thẳng cái hàng này bằng mũi móc kép. Mình sẽ móc vào trong ô này 2 mũi kép. 1 này. Thêm một mũi nữa. 2. Sang ô kế bên. Ở đây các bạn cũng có thể móc như vậy, hoặc các bạn sẽ xuyên kim vào đây. Trong này một mũi và trong phần bên này một mũi. Hoặc các bạn móc luôn vào trong cái ô to này 2 mũi kép cũng được. Các bạn cũng có thể móc lên phần chân mũi ở cái hàng móc này. Đây chính là hàng móc xích. Tùy các bạn, cách nào mà dễ thì các bạn móc. Ô bên các bạn cũng móc 2 mũi kép nhé. Tiếp đến ô bên cạnh một mũi này. Ô kế bên tiếp một mũi. Ở trong cái vòng trong cái chân này các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi kép. Một này, 2 này. Tiếp đến ở ô bên này các bạn móc cho mình 2 mũi kép. Các bạn có thể móc ở trong ô to này 2 mũi kép, hoặc các bạn móc ở trong này một mũi và phần ô bên một mũi. Có thể là thêm một mũi kép nữa vào trong cái ô to này và các bạn bỏ qua cái chân mũi nhỏ ở bên cạnh, hoặc các bạn móc một mũi vào trong ô to và một mũi vào trong ô nhỏ, đều giống nhau. Sau đó sang ô bên. Các bạn, đây chính là cái chân mũi này. Các bạn sẽ móc vào đây cho mình 8 mũi móc kép đôi. Các bạn sẽ móc vào đây nhé, 8 mũi móc kép đôi. Quấn 2 lượt này. Sau đó rút lần thứ nhất qua 2 sợi. Rút lần thứ hai qua 2 sợi. Lần thứ ba các bạn sẽ rút qua 2 sợi còn lại. Như vậy mình đã được một mũi móc kép đôi. Tiếp đến mũi thứ hai, các bạn cũng rút qua lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba. Tiếp đến mũi thứ ba, các bạn móc như vậy cho tới khi mình được 8 mũi. Bốn rồi này. Đây là mũi thứ 5. Mũi thứ 6. Mũi thứ 7. Mũi thứ 8. Sau đó các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1 2 3. Đây chính là phần mỏ của con chim. Sau đó các bạn sẽ móc vào cái chân này. Các bạn móc vào đây một mũi trượt.
Tiếp đến các bạn vẫn cùng cái chân này nhé. Các bạn móc thêm một mũi móc kép đôi. Rút lần thứ nhất qua 2 sợi này. Lần thứ hai qua 2 sợi này. Lần thứ ba. Vẫn cùng ô này, các bạn sẽ móc thêm một mũi móc kép. Sau đó một mũi móc nửa kép, vẫn cùng chân này nhé. Và thêm một mũi đơn nữa. Sau đó các bạn sẽ móc vào cái chân kế bên này một mũi trượt. Như vậy là mình đã móc xong hình con chim. Đây chính là phần mỏ. Chúc các bạn thành công.